Cho chơi bóng, cho chơi bóng. Bỏ lên đi. Nhanh đi, bỏ lên theo. Bỏ lên đi. Không sợ. Cái này đi bình thường, con cứ đi qua. Con đi xong thì con sẽ không bao giờ sợ nữa. Cố lên. Đi xong không có cái gì đáng sợ hết cả. Yeah. Em đã thành công. Em không sợ nữa. Con có sợ nữa không? Không sợ nữa đúng không? Đi lại lần nữa cho bố xem. Bé lắm bố không trượt được. Bơi đi.
đi lên ra chỗ mẹ bóng ơi.